Đồng Tháp, Việt Nam. Chào mừng mọi người đến với Đồng Tháp. Welcome everyone to Đồng Tháp. Đồng Tháp là vùng đất hiền hòa thuộc miền Tây Nam Bộ, nổi bật với những cánh đồng sen thơm ngát và rừng tràm chim đầy sắc xanh. Người dân nơi đây chân chất, mến khách. Đến Đồng Tháp, du khách không chỉ cảm nhận vẻ đẹp thiên nhiên mà còn được hòa mình vào nét văn hóa đậm chất miền sông nước.